dyan. Tinamaan si Eric eh. Sobrahan. Ano gagawin ko? Ayaw mo na yan. You, me, alone in the room. Anong gagawin natin? Kailangan ng tapusin ng mga girero na yun. Yung mga tao mo, may dalang bakal. Don't worry about it, pa. Take care of everything. Di lang ito kampanya. Gera ito. Sisiguraduhin ko sa susunod na pagkikita namin ng tangkol, pagbabayaran na lahat ng ginawa niya sa atin. Pag nagkita ulit kami ni Congressman Miguelito, sisiguraduhin ko sa inyo na papatayin ko na sila dahil sa ginawa niya sa akin sa kulungan. Kailangan kong mabuta si Tanggol. Nangangarap ang buhay niya. Tanggol! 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 Makinig ka! Papatay ka na dito! Tanggol! Hinaharap ka ng mga tao! Diyan ka na pala. Ikaw, Santino, napapadalas hindi mo pag-uwi dito, ha? Huwag lang malaman kung may ginagawa ka rin katarantaduhan. Naintindihan mo? Tay, may gusto po sana akong sabihin sa inyo eh. Ano yun? Sino yan? Ano ibig sabihin nito? Nag-uwi ka ng babae dito? Tay, si Erica po. Erica Guerrero. Guerrero? Ikaw yung bunsong anak ni Mayor Guerrero? Yes. Ikaw na dito. Ba't mo sinama dito yan? Yung ba lang pwede ka kasuhan ng kidnapping? Anong gulo itong pinasok mo? Tay, maniwala po kayo. Nakita ko lang po siyang lasing sa bar. Wala po sa kanya mag-aasikaso kaya inuwi ko po siya dito. Alam ko mas ligtas siya dito sa atin. Sigurado ka wala kang ginawang masama dyan? Oo naman, Tay. Sige. Isusoli ko yan sa tatay niya. Ma'am, hintayin niyo ako dito, ha? Magbibisi lang ako. Erica, ihahatid ka namin ni tatay sa inyo. Papaliwanag namin yung nangyari. No, Santino, hindi ako uwi sa amin. Never! Erica! Erica, sandali! Erica! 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 Sandali! Ano bang balak mo, ha? Saan ka pupunta? I don't know, Santino, kahit saan. Basta hindi ako uuwi dun sa amin. Di bali na may mangyari sa akin, kesa makaharap ko na naman yung pamilya ko. Sigurado ako. Hinahanap ko yan ng pamilya mo dahil hindi ka umuwi. No, Santino. May nag-video sa akin na hay ako. Nakita yun ni Mang. Pagpatay nila ako ni Pa. I can't go home. Bakit ba hindi ka na sa mga kaibigan mo tumuloy? Kasi doon ako unang hahanapin ni Pa. Santino, please. Let's just go somewhere safe. Please. Kahit saan, basta kasama kita. Sige. May alam akong lugar na pwede natin pagtaguan. Tara.
Tanggol! Nandiyan na mga gerero. Teng, mukhang delikado si Tanggol. Boss Divina, anong gagawin natin? Andito mga girero. Tulad ng plano, Teng, iikot tayo. Kailangan natin backupan si Tanggol. Sige, Boss Divina. Susunod kami. Emil, tara. Kailangan mauna tayo doon bago patuloy ang magkagulo. Kopya, boss. Golfo, sundan mo. Aratratin ko yung motorcade nila Tanggol at walang matitira sa kanilang lahat. Umalis ka nga, Miguelito. Daming tao. Isip ka nga pag may time. Miguelito, alis na ko. Where the hell are you going? Have a seat. It's gonna be a good show. Take it easy. We're here to win. Too late for that, pa. Nangako ko sa'yo, di ba? Dadaling ko sa'yo ang bangkay ni Tanggol. Hoy! Kumanda kayo. Dito, relax. Miguelito! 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 Ganito! Miguelito! Mayor, anong plano? Anong gagawin natin? Hindi ko alam kung sinong kakampihan ko. Umalis na tayo! Saan pupunta? Nagkakaputukan na! Nasama ang mami mo!
Ikaw ang bahala kay Tanggol! Ikaw ang bahala kanya! You don't have to tell me twice, Pa. I got this! Sabritan to! Kasi si Ninong! Kami ang bahala dito! Anong ginagawa mo dito? Mag-ingat ka. Papatay ka ni Miguelito. At inutusan niya ako para patayin ka. Kaya ako ba nagpunta dito para patayin ako? Hindi, Tanggol. Nandito ako kasi kahit anong mangyari, hindi kita kayang patayin. Dahil magkatubo tayo. Hindi ako naniniwala sa'yo! Maraming beses ko na pinagtangkaan ng buhay ko, hayop ka. Kaya kahit kailan, hindi ako naniniwala sa'yo. Pero ngayon, maniwala ka sa akin, Tanggol. Hindi kita kayang patayin. Dahil kapatid kita! Sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tanggol! Kamid! Sulit
fine, you'll be fine! You'll be okay, go! Go, go, go! Tanggol! Sige dito, tumatakas! Tanggol! Tanggol! Ha? Ano? Anong ibig sabihin nito, Olivia? Kahit magkalaban ang mga pamilya natin at nagkakabarilan tayo, pamilya ko pa rin ang pipiliin ko. Patawarin mo ako doon, Julio. Kailangan kitang patayin. Huwag ka na. Ako ang tunay mong ama. Anong pinagsasabi mo? Hindi si Gustavo ang tunay mong ama. Nung panahon ni Gustavo, may nangyari sa amin ni Pilar. Lumapit siya sa akin para pondohan ang kandidatura ni Gustavo. At sarili niya ang kanyang ibinayan. Ikaw! Ang naging bunga! Hindi ako naniniwala sa'yo! Maniwala ka! Ang gusto ko lamang naman, ipadama sa'yo ang tunay na pagmamahal ng isang tunay na ama, hindi katulad ni Gustavo. Tanungin mo si Pilar! Tumigil ka! Tumigil ka! Hindi ako naniniwala sa'yo! Hindi ako naniniwala sa'yo! Halika! Halika! Halika na! Ninong! Halika na! Umalis na tayo! Si Tanggol! Hinabol si Miguel dito. Napakaraming kalaban doon. Kailangan na natin umalis. Huwag natin iwanan ang aking apo! Kaya na ni Tanggol yan. Magtiwala tayo. Halika na! Halika na! Walang magdilego matitira! Jason! What the hell is the backup? Dito na ako! Sugod! Pasok! Takbo! Pagpasok ni Tanggol, panatan niya na! Pumunta kayo!
ko ililibing si Tanggol. Miguelito! Huwag ka na tumakbo! Magsamayan na tayo! Jason! Paren! Akit tayo! Patayin niyo si Tanggol! Pasok! Pasok! Ngayong Martes na, June 24. Pagpasok ni Tanggol, palasan niyo na! Magsamayan na tayo! Abangan niyo si Tanggol dito! Mia! Huli na ba? Ako lang ka. Baka kung mapano ka pa. Kasamahan kita! Mamamatay ka! Mamamatay kita ko! Damig! Para sa magkariban na magkapatid. Dito! Hindi mo ako kalala. Hindi mo ako mapapatay! Mamamatay! Damig! Hindi mo nga talaga kilala mga kineno. FPJ's Batang Quiapo. Đi, vậy đi bà đi trước đi. Cổng, đang khóa cổng. Lúc là thấy trong thấy ngôi chưa? nhà này thôi, coi cho nó chuẩn như nó chuyện trong ngôi nhà này thôi. Nhưng mà bây giờ ấy, nếu mà lấy được 50 triệu đấy là chú 20 triệu tôi 30 triệu. Tôi cũng chả cần tiền, tôi không cần tiền của bạn. Ai mà chả cần tiền, nói cái chuyện bảo không cần. Đấy, tiền vào đấy để bà đưa đi bà làm việc cho bà. Nhìn thế là nó đi chưa? Nếu mà nó đi thì là mình vào thôi. Thấy được không? Tôi thấy. Này, công nhận nó lì thật. Quả này mà vớ được thì là chắc ăn đấy. Thường thường là cái giờ này nó đi bán mắm hay bán gì mà. Hả? Thì giờ này là chắc là nó đi đổ hàng. Một là nó đi đổ hàng mà hai nữa là nó đi làm giúp cho ai ấy. Đợt này cũng hay đi làm giúp lắm. Cho nên là không biết là nó như nào. Đâu bây giờ bà tính ký chưa? Có thằng Hảo nó đi còn người khác chứ đâu là thằng Hảo không. Thế mà mẹ tôi thì lần thả lần thẩn biết cái gì mà. Đến tận này. Bà còn tính hả bà? Tinh cái gì? Bây giờ là đi lấy rau cho vịt cho gà rồi. Nhìn Cái cái nên là mặt không có ở nhà đâu. Cô thấy nhó về cái Còn bà ấy Côi đấy thì đi công ty đến tối mới về, cứ 7 rưỡi nhưng 8 mà cô thì giờ không nói về. đâu. Mà cô thì ngày nào không nói đâu. Riêng ngày chủ nhật. Đi xem ra rồi. Nhìn xem. Không nó đi lại không biết. Chuẩn bị đi rồi. Chuẩn bị đi à? Ừ. Sao? Bây giờ bà Nếu nghĩ mà kỹ như vào là phải nó vào đi đâu? thì là tôi với chú vào lục xem là nó để chỗ nào. Tôi cô vào nhưng bây giờ còn bà cụ nữa cơ mà. Bà cụ đi nhấc đó rồi, hôm nay đi lấy đó rồi, bảo đi lấy đó về ngâm rồi. Sáng ngày Cô quan sát ra kỹ rồi đi vào lấy. thì cứ nhìn xem. Nó đi thì đấy. Đấy, cứ đi đi. Thôi, mình nhấc vào đây đi. Nó đi rồi đấy. Ừ. Đi lại đây. Bây giờ vào luôn hay như nào? Hả? Bây giờ vào hay như nào? Thôi đi vào đây đã. Cho nó biết đấy. Yên cho nó đi đã. Nó là bọn mình vào với chứ. Nó còn là nó biết đấy. Khoảng tôi nói bà phải căn làm sao không phải bà già nhưng con lỡ đâu bà già mà thấy mình đến cái nào mà giả sử như mà lấy được không cô làm một chuyện còn không lấy được thì lúc bây giờ rồi bà nghi ngờ đấy không ấy mình không lấy được đâu. Giả sử mất cái thì bà cũng kẹt cho mình. Chỉ bà chỉ có mỗi thấy có liên đó là ông Hiếu bà đây bà tin sao bà nghĩ cái chuyện đấy à? Nói về nói mà cũng có ý bà già bà không biết gì đâu chứ làm sao bà không biết. Mẹ tôi bây giờ mẹ tôi mãi đi lấy rau với lấy nước đó ấy thì về muộn đi. Thế căn được giờ mẹ tôi về muộn rồi. Thế nên là chú có lo à? Thế là tôi không nghĩ vậy. Không có đi lúc để mà bà già bà nhìn thấy cái rồi đâm đâu là mệt đấy. Thôi bây giờ mình vào đi. Hả? Đi, vậy đi bà đi trước đi. Cổng đang khóa cổng.
khóa còn rồi. Nó đi lối đằng kia cơ mà, nó đi lối đằng này thôi. Đâu có chìa khóa. Chìa khóa thì có thiếu gì mà. Đây chìa khóa gì cũng có. Chìa khóa két đang có nhưng mà nó đã không mở được. Có, bà có mà mở. Thì nó làm sai ý, làm sai chìa khóa thì làm sao mà mở được. Mẹ với thằng hai còn chẳng mở được nó đến bà. Bà có mà ăn cái két ấy. Mang đi. Cho nó đi khuất cả, xong rồi